Tác phẩm mới của Triệu Lệ Dĩnh đã thành công rực rỡ và kỹ năng diễn xuất của cô được khen ngợi. Khi Triệu Lệ Dĩnh hét lên giữa trời mưa, thì hoặc là anh giết tôi, hoặc là tôi đâm chết anh. Phùng Tiểu Cương kinh ngạc cho rằng đây là bước đột phá trong diễn xuất chân thực. Cô đã tăng 10 kg khi không trang điểm và đi sâu vào vùng nông thôn để trải nghiệm vùng nông thôn. Cô hoàn thành quá trình chuyển đổi của mình với niềm tin nghề nghiệp rằng một diễn viên phải giống như nước. Bộ phim đứng đầu phòng vé với doanh thu trung bình mỗi ngày là 16 triệu đô la. 70% khán giả nữ nắm chặt tay và nhìn thấy bóng dáng của mẹ mình. 5 người phụ nữ đã phá vỡ sự tương trợ lẫn nhau của bức màn mưa và xé toạc thế tiến thoái lưỡng nan trong cấu trúc xã hội. Trên màn ảnh trong Tết Thanh Minh năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ định kiến của khán giả về diễn viên giao thông bằng một cú tát lao của đạo diễn Phùng Tiểu Cương đạt doanh thu phòng vé hơn 100 triệu nhân dân tệ vào lúc 15 giờ 14 phút ngày 9 tháng 4. Dữ liệu này không chỉ phá vỡ kỷ lục phim nội địa đạt doanh thu 100 triệu nhân dân tệ nhanh nhất sau Tết Nguyên Đán mà còn giúp Triệu Lệ Dĩnh hoàn thành màn lột xác ngoạn mục từ một bông hoa top 85 trở thành một diễn viên quyền lực. Khi Cao Nguyệt Tường không trang điểm và nói tiếng địa phương, cầm chai rượu đập vào kẻ bắt nạt, khán giả nhìn thấy không phải Triệu Lệ Dĩnh, mà là một bà mẹ thuộc tầng lớp thấp đang vật lộn để sinh tồn trong vũng lầy số phận. Bộ phim tập trung vào hoàn cảnh khốn khổ của những nữ tù nhân được thả ra khỏi tù này đã mang đến sự thay đổi triệt để nhất trong sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Để vào vai một người mẹ đi lạc đường trong quá trình gây quỹ cho con gái, cô đã về quê trải nghiệm cuộc sống trước 3 tháng, tăng 10 kg và xuất hiện với khuôn mặt không trang điểm. Thậm chí còn chủ động xin được thay. Sự chuyên nghiệp gần như tự lạm dụng này được chuyển thành những chi tiết diễn xuất có tác động cao trong bộ phim hoàn chỉnh. Chiếc áo sơ mi hoa nhờn bóng quấn quanh thân hình béo phì. Những đường gân nổi lên khi kéo xe chở phế liệu, đôi mắt né tránh và háo hức khi đối mặt với con gái, từng lỗ chân lông đều toát lên kết cấu sinh tồn của những người phụ nữ thuộc tầng lớp thấp. Khi cô hét lên giữa trời mưa, thì hoặc là giết tôi hoặc là tôi đâm chết anh, sức sống mãnh liệt bùng nổ từ trong xương khiến Phùng Tiểu Cương phải thốt lên. Đây là bước đột phá trong diễn xuất chân thực. Số phận đan xen của 5 người phụ nữ trong phim tạo nên một bức tranh ukiyo-e thu nhỏ của xã hội Trung Quốc đương đại. Cao Nguyệt Tường đã mạo hiểm vì cô con gái khiếm thính, Hắc Mỹ lớn lên trong ổ trộm cắp và chỉ biết ăn trộm, Hồ Bình nghiện ma túy vì cha cô là một kẻ buôn ma túy. Đằng sau những nạn nhân không hoàn hảo này là thực tế phức tạp về tình trạng thiếu an sinh xã hội, những hạn chế. Đạo diễn đã sử dụng một con dao mổ sắc bén để mổ xẻ cấu trúc xã hội. Khi nhân vật do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai đập bàn trong đồn cảnh sát và hỏi, "Ngày trước đây anh làm gì?" Tiếng gầm này đã bộc lộ thế tiến thoái lưỡng nan để sinh tồn của vô số nhóm người yếu thế. Tham vọng xây dựng câu chuyện về bi kịch cá nhân thành vấn đề xã hội khiến Ghê Hoa Nắng y vượt ra ngoài phạm vi của những bộ phim tội phạm thông thường. Phản ứng nhiệt tình từ thị trường khẳng định sức sống mạnh mẽ của các chủ đề hiện thực. Mặc dù bị các bom tấn Hollywood như Eminercap, The Movie lấn át, bộ phim vẫn đứng đầu danh sách phim nội địa trong dịp Tết Thanh Minh với doanh thu phòng vé trung bình mỗi ngày trên 16 triệu nhân dân tệ. Dữ liệu của Lighthouse cho thấy khán giả nữ chiếm gần 70% lượng người xem phim và nhiều khán giả đã đề cập đến việc siết chặt nắm đấm trong suốt quá trình xem và nhìn thấy bóng dáng mẹ mình khi xem. Sự cộng hưởng cảm xúc mạnh mẽ này bắt nguồn chính xác từ cách bộ phim miêu tả sức mạnh giúp đỡ lẫn nhau giữa những người phụ nữ, khi 5 tâm hồn đầy vết sẹo ôm nhau khóc trong căn nhà thuê tồi tàn. Khán giả bên ngoài màn ảnh cũng tìm thấy lòng can đảm để chống lại những khó khăn trong cuộc sống. Sự biến đổi của Triệu Lệ Dĩnh từ một cái kén thành một con bướm không phải là ngẫu nhiên. Từ nữ doanh nhân kiên cường trong ngày gió mùa hạ, đến người mẹ câm điếc trong ngày điều 20, đến Cao Nguyệt Tường ngày biến dạng trong buổi biểu diễn hôm nay, cô ấy luôn thoát khỏi vùng an toàn của mình. Sự kiên trì theo đuổi nghệ thuật như thế này đặc biệt đáng quý trong ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình, nơi mà sự chú ý là tối quan trọng. Như cô đã nói trong buổi giới thiệu, diễn viên phải giống như nước, họ sẽ mang hình dạng của bất kỳ vật chứa nào họ được đưa vào. Niềm tin nghề nghiệp này đã mang đến sự thay đổi về chất trong kỹ năng diễn xuất của cô ở tuổi 36. Tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh,
Nhận xét rằng diễn xuất của cô kết hợp sự chính xác của trường phái phương pháp và sự bùng nổ của trường phái trải nghiệm. Bài kiểm tra của thị trường đã mang đến cho các nhà sáng tạo một sự thật kép, khi 85,7% khán giả tin rằng tính chuyên nghiệp của diễn viên ảnh hưởng trực tiếp đến lựa chọn xem phim của họ. Điều đó cho thấy khán giả đang sử dụng phòng vé để bỏ phiếu cho những màn trình diễn hời hợt. Và cuộc thảo luận xã hội được bộ phim khơi dậy về có nên trao nhiều cơ hội hơn cho những tù nhân được trả tự do hay không. Điều này chứng minh rằng các tác phẩm điện ảnh và truyền hình chất lượng cao hoàn toàn có thể trở thành tấm gương thúc đẩy tiến bộ xã hội. Theo video phỏng vấn của China Film Report, 19 năm trước, cô mới chỉ 19 tuổi, là một người nghiệp dư và đã tham gia một chương trình tài năng. Cô đã trở thành quán quân của nhóm Phùng Tiểu Cương và ra mắt lần đầu. Cô gái trẻ đến từ Hà Bắc này đã trở thành một diễn viên nổi tiếng và giành được nhiều giải thưởng, bao gồm giải Phi Thiên, giải Kim Ưng và giải Bách Hoa. Sau nhiều thăng trầm, một ngôi sao lớn và một đạo diễn lớn, hai người có mối quan hệ gắn bó sâu sắc, sự hợp tác là kết quả tự nhiên. Hoa Nắng được quay vào năm ngoái và phát hành vào Tết Thanh Minh năm nay. Bộ phim đã trở thành quán quân phim mới trong nước vào thời điểm đó và cũng đạt được thành tích là phim trong nước đầu tiên vượt quá 100 triệu nhân dân tệ sau Tết Nguyên Đán. Nhưng doanh thu phòng vé 112 triệu nhân dân tệ và rating 6,6 trên Đao Bần vẫn chưa phải là con số lý tưởng. Đối với nam diễn viên, vai diễn người mẹ Cao Duyệt Tường ở trong Hoa Nắng giống như sự lặp lại hình ảnh trước đây của Triệu Lệ Dĩnh trên màn ảnh hơn là một bước đột phá. Cô ấy bị mắc kè cà. Hoa Hướng Dương là tên của đội biệt dành cho tù nhân được thả tự do và cuộc sống của họ sau khi được tái sinh, Xuân Phao Sea The Wax. Đây cũng là biểu tượng cho cuộc đời của Cao Nguyệt Tường do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai và Hắc Mỹ do Lam Tây Á thủ vai. Rễ của chúng nằm trong bùn và chúng không thể đổ xuống mặt cho gió mưa tàn phá, hay cong xuống mặt cho sương giá khắc nghiệt. Chúng tưới máu và nước mắt vào đất xung quanh rễ cây, và phát triển từng phần một. Cuối cùng, chúng chào đón mùa thu của riêng mình và nở hoa một cách rực rỡ và dũng cảm. Toàn bộ phim nói về cách những người phụ nữ sinh ra trong bùn đạt được sự nở hoa của cuộc sống. Mặt đất lầy lội chính là nhà tù và là con đường họ đến đây. Kỹ thuật của Phùng Tiểu Cương rất tinh vi, anh ta giải thích rõ ràng về tội ác của từng người chỉ trong 10 phút. Gao Yuexiang bị kết án vì phát tán văn hóa phẩm khiêu dâm, hay bạn tù của cô bao gồm những kẻ nghiện ma túy và buôn bán trẻ em, vân vân. Nhưng tội lỗi của nhân vật chính khác với những người khác và chúng có thể được tha thứ về mặt đạo đức. Cao Nguyệt Tường được gả cho người chồng què của mình như một giá cô dâu. Sau khi kết hôn, người chồng không đi làm và có hành vi bạo lực gia đình, người con gái bị điếc do bệnh viêm màng não. Bà muốn quyên tiền để mua cho con gái mình một cặp ốc tai điện tử trị giá 200.000 nhân dân tệ. Trong khi làm việc, cô đã gặp một người vô đạo đức và được giới thiệu đến dịch vụ cha khỏa thân. Mặc dù kiếm tiền một cách bất chính, bà sẽ không quay lưng lại vì con cái. Ngay cả khi điều đó có nghĩa là rơi vào hố lửa. Bị bắt không phải là bất công, nhưng thật đáng thương. Hay Mây cũng tương tự như vậy. Cô được một băng nhóm tội phạm nuôi còn nhỏ. Cô ấy trông giống như một thành viên gia đình, nhưng thực chất cô ấy là một nô lệ. Cô ấy trông giống như người câm điếc, nhưng thực chất cô ấy đang giả vờ câm điếc để có thể phạm tội và đối phó với cảnh sát. Sau khi gặp Cao Nguyệt Tường, người biết ngôn ngữ ký hiệu, hai người giúp đỡ nhau và trở thành một. Họ vốn là những người tốt bụng, nhưng họ sinh ra không đúng thời, bị số phận đối xử tệ bạc và phải vào tù. Nhưng nhà tù không giam giữ họ mà thay vào đó thanh tẩy và chuộc lại những tội lỗi trước đây của họ. Khi cánh cổng nhà tù mở ra và mặt trời chiếu sáng, họ chào đón một cuộc sống mới. Đó là một cuộc sống mới, nhưng cũng đầy máu và nước mắt. Câu chuyện bước vào hồi thứ hai. Đứa trẻ bị chồng bỏ rơi đã được một trại trẻ mồ côi nhận nuôi. Cao Nguyệt Hương muốn đến thăm đứa trẻ. Không có tiền cũng không có nhà nên tốt hơn là không nên làm phiền cô. Nếu muốn có quyền làm phiền,
Bạn phải kiếm tiền, kiếm sống. Có chỗ đứng và trở thành một người tử tế. Nhưng hồ sơ tội phạm của cô đã trở thành một nhà tù vô hình mà cô phải gánh chịu. Khi đang làm nhân viên dọn dẹp tại một khách sạn, cô bị buộc tội ăn cắp một chiếc đồng hồ và bị yêu cầu cởi quần áo để chứng minh mình vô tội. Ngay cả sau khi sự hiểu lầm đã được giải quyết, người quản lý vẫn đuổi cô ra ngoài. Cô bán rượu thuốc trên phố và nhảy múa khiêu gợi trên xe ngựa, nhưng gặp phải một ông chủ kinh tởm không chỉ khấu trừ tiền lương của cô mà còn cố gắng cưỡng hiếp và đánh đập cô. Cô ấy phụ thuộc vào hay mây để sinh tồn, sống trong một tòa nhà dột nát và nguy hiểm với chi phí 800 nhân dân tệ một tháng, mang túi đựng rác, vận hành máy khâu và bán khóa chống trộm. Cuối cùng cô cũng kiếm được đã tìm thấy cô và quản thúc cô tại gia. Cô ấy không thể được giải cứu hoặc trốn thoát. Cha ấy thậm chí còn muốn giam giữ họ và ép họ phải sinh con hộ để chuộc lỗi. Cuối cùng, Cao Nguyệt Hương không thể chịu đựng được nữa. Bèn cầm thỏi vàng lớn mà cha ấy đưa cho đập vào khuôn mặt tượng trưng cho tội lỗi, không chịu buông tha bọn họ, không cho bọn họ cơ hội sống. Bà đã bị bỏ tù lần thứ 2. Với lòng dũng cảm và sự tàn nhẫn tuyệt vọng, Cao Nguyệt Tường đã cứu sống Hắc Mai và rửa sạch bùn đất xung quanh cô. Sau khi được thả khỏi tù 6 năm sau đó, cuối cùng bà cũng có một cuộc sống mới thực sự, không còn gánh nặng. Nhưng máu và nước mắt trước đó đã tưới mát cho một tương lai thuộc về họ, tiệm rửa xe Hoa Hướng Dương. Con gái họ được cấy ốc tai điện tử, và tình anh em vĩ đại cùng cuộc hội ngộ trước tượng đài Quan Vũ. Chuyện của phụ nữ, những người phụ nữ hướng về mặt trời. Và cả cuộc sống hướng đến cái chết. Bộ phim mới của Phùng Tiểu Cương khác hẳn so với trước đây, kỳ lạ đến mức có vẻ như được Phùng Tiểu Cương quay ở một vũ trụ song song. Diễn xuất của các nữ diễn viên này rất đáng chú ý, đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh và Lam Tây Nhã. Lam Tây Á có nét hoang dã không thuần hóa, Triệu Lệ Dĩnh cũng vậy. Nhưng kiềm chế hơn vì cô phải cân bằng sự dịu dàng của thiên chức làm mẹ, điều này đặt ra những yêu cầu và tiêu chuẩn cao hơn đối với một diễn viên. Hiển nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã hướng mắt lên màn ảnh rộng. Khi cô bước đi, cô cảm thấy như thể mình có thể bị gió mạnh thổi bay bất cứ lúc nào. Khi bán hàng ở trung tâm thương mại, nụ cười chuẩn mực và có phần cứng nhắc dường như đã được rèn luyện từ lâu trong cuộc sống. Trong lúc tuyệt vọng, đôi mắt như một ngọn núi lửa đã chết. Cảnh cảm động nhất là cảnh quay từ phía sau. Ngay trước buổi biểu diễn trong tù, cô nghe thấy tiếng khóc của một đứa trẻ và không thể không trốn vào phòng tắm. Cô ấy đập đầu vào tường. Vừa khóc vừa giật mình. Trong suốt quá trình, không thể nhìn thấy khuôn mặt của cô, nhưng có thể cảm nhận rõ ràng tấm lưng gầy gò của cô đang run rẩy. Bắt đầu từ ngày điều 20 vào dịp Tết Nguyên đán năm 2024, trong hơn một năm, dường như chúng ta đã luôn nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh như vậy trên màn ảnh, vùng vẫy, tuyệt vọng và tức giận. Nhìn vào hình tượng trên màn ảnh của Triệu Lệ Dĩnh, những tác phẩm điện ảnh đầu tay của cô như Công thức tình yêu đích thực dành cho nam thần, Lướt sóng, Tây du ký, Nữ quốc, vân vân. Đều là sự tiếp nối và biến thể của hình tượng truyền hình của cô, một thiếu nữ, mối tình đầu của quốc dân, cô gái nhà phải đến khi ly hôn vào năm 2021. Cô mới có ý thức lao vào thực tại, cố gắng thoát khỏi hào quang trẻ trung thông qua các tác phẩm điện ảnh và truyền hình đa dạng hơn, gần gũi hơn với thời đại hiện tại. Nhờ đó, hình ảnh truyền hình của cô đã chuyển mình thành hình ảnh người phụ nữ nông thôn thời đại mới, nữ doanh nhân trong làn sóng cải cách. Điều này cũng mở đường cho cô chuyển hướng sang điện ảnh một cách suôn sẻ, chứng minh được khả năng biến hóa của diễn viên nhưng vẫn giữ được khí chất của một thần tượng. Sau này, Trương Nghệ Mưu đã phát minh ra một Triệu Lệ Dĩnh mới, một Triệu Lệ Dĩnh thuộc về màn ảnh rộng. Trong điều 20, cô vào vai nhân vật Hát Tú Bình, một người không nói được, không trang điểm. Da ngăm đen, gầy đến mức không thể nhận ra và luôn phải chịu đựng nỗi đau và sự tra tấn do bạo lực và đàn áp gây ra. Để có tiền trở thành nạn nhân hèn mọn và chỉ có thể chạy trốn như một con cừu bị đánh dấu. Bị ép đến giới hạn, không còn lối thoát.
Cô đã thể hiện sự tuyệt vọng của mình bằng ngôn ngữ ký hiệu trên sân thượng, biết rằng vũ khí duy nhất cô có thể tin tưởng chính là cuộc sống rẻ mạt. Thế là cô nhảy lên, và ngay lúc đó, con cừu đã biến thành một con sói. Cho dù phải trả giá bằng mạng sống, người mẹ này cũng sẽ không ngần ngại vì con cái và gia đình. Hách Tú Bình đã khiến Triệu Lệ Dĩnh hoàn thành một cuộc lột xác. Rũ bỏ lớp vỏ ngoài tươi trẻ và bước vào sức mạnh của thiên chức làm mẹ. Trong bộ phim tiếp theo Ethereal Fire, cô vào vai một người mẹ tuyệt vọng có đứa con bị lạc. Cô tìm kiếm đứa trẻ khắp nơi. Thành lập một liên minh mờ ám và không rõ ràng với những người tìm kiếm trẻ em khác, kiếm tiền trong vùng xám, kìm nén nhu cầu tình yêu. Đột nhập vào hang ổ trộm cắp bằng dao và chiến đấu với tội phạm vì đứa con. Sau đó lại Trái tim của Kiều Yến, chủ đề của bộ phim này rất khác so với kết cấu thực tế của hai bộ phim trước. Phim kể về tình hình hiện tại và quá khứ của một ngôi sao nữ muốn ẩn náu, bị vướng vào nó và không có tự do. Với Triệu Lệ Dĩnh, việc vào vai một ngôi sao nữ đãng trí, không tìm được sự giải tỏa không phải là điều khó khăn. Trong phim, cô chưa lập gia đình và không có con, nhưng cô vẫn là biểu tượng của thiên chức làm mẹ. Ở đoạn cao trào, cô đột nhập vào hang sói với tư cách là gì và đối đầu với tên trùng độc ác của cơ quan. Cô ấy gần như bị cưỡng hiếp và đánh đập. Nhưng cô ấy vẫn có thể bình tĩnh tự cứu mình bằng cách nhặt những đồ vật trên tay và ném vào gã đàn ông ghê tởm đó. Giống như đoàn xe Hoa Hướng Dương, do năm kết, phim hiện thực Trung Quốc cũng đang khám phá con đường tươi sáng của riêng mình. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang ở đỉnh cao mới trong sự nghiệp đã hòa giải với thời đại giao thông bằng tác phẩm này. Khi cô bình tĩnh trả lời các câu hỏi của giới truyền thông quốc tế về vấn đề phụ nữ trên thảm đỏ liên hoan phim Berlin, mọi người chợt nhận ra rằng cô gái ngọt ngào khi bước ra từ cuộc thi tài năng đã trở thành một diễn viên có thể gánh vác sức nặng của thời đại. Hoa Hướng Dương bướng bỉnh này đang thổi luồng sinh khí mới vào các bộ phim tiếng Trung bằng diễn xuất bắt nguồn từ